Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món giò thủ, là một trong những món ngon của ngày Tết. Thì giò thủ mình làm không có khó ha, mình cũng không cần phải có cái khuôn chiên dụng mình mới làm được. Mình làm sao để cái thịt đó nó thiệt là thơm nè, cái đòn giò của mình nó chắc, nó dai, nó giòn, và cách làm đơn giản. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món giò thủ với Diễm nha. Đầu tiên mình đi làm cái dầu hành tỏi, thì ở đây Diễm có 20g tỏi mình đập ra cho nó dập. 30g hành tím mình cũng lột vỏ rồi đập ra cho dập luôn. Diễm có 50ml dầu ha. Và mình bật bếp lên á, mình để cái lửa trung bình, mình sẽ chiên cho cái dầu, cái tỏi này nó vàng và nó thơm lên. Thì làm giò thủ á, mình không có dùng tỏi hành sống á, sẽ làm cho giò của mình nó bị chua đó. Khi hành tỏi đã vàng thơm thì Diễm trút ra, cái xác hành tỏi mình để qua một bên. Mình lấy cái phần dầu á, Diễm đông ra đây là 2 muỗng canh, mình cho lại vào trong cái nồi đó. Tiếp theo á, thì Diễm có 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, thì Diễm cân nó khoảng gần 3g á. Thì đây là cái gói mà Diễm dùng nè, mình dùng cái hiệu này thì nó rất là thơm. Đối với những cái gia vị khô á, thì mình cần rang hoặc là mình cho vào dầu á, mình chiên lên tí xíu giúp cho nó càng thơm hơn nữa. Thì Diễm bật bếp lên á, Diễm để cái lửa trung bình ha, và mình đảo thiệt là nhanh tay khoảng 1 phút à. Lưu ý là không có làm cho dầu nó quá nóng thì nó khét cũng không có ngon nha. Đó, vừa thơm là mình nhắc khỏi bếp. Mình khuấy ra cho đều tí xíu cho nó nguội bớt á, rồi mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị thịt. Thì làm giò thủ á, là mình làm cái phần thịt ở đầu heo á, nhưng mà bên đây không có thì Diễm sẽ sử dụng giò heo. Và cái phần quan trọng phải có là lỗ tai heo. Thì lỗ tai heo và giò heo á, mình mua về mình rửa cho sạch nha. Có dao lam á, thì mình dùng dao lam, còn không có thì mình dùng dao bén á, mình cạo cái phần da ngoài cho nó thiệt là sạch. Sau đó Diễm sẽ lóc cái phần da và thịt của cái phần giò heo này ra. Nếu mà mình không có cái giò heo á, thì mình sử dụng da heo và thịt nạc dăm cũng được ha. Đó, sau khi Diễm lóc ra rồi thì Diễm lấy cái phần da ra riêng và phần thịt riêng. Mình cắt bỏ bớt mỡ nha. Thì thịt á, Diễm sẽ lấy ra ở đây là 300g ha. Và mình sẽ cắt ra thành từng cái lát mỏng. Nó có cái độ dày khoảng cỡ từ 1 cho tới 2cm. Và bây giờ mình đi ướp cái phần thịt này. Thì Diễm sẽ lấy cái phần mà dầu ngũ vị hương hồi nãy đó, Diễm đông ra đây là 1 muỗng canh. Tiếp theo Diễm nêm vào 4g đường thì là 1 muỗng cà phê. 2g muối là 1/2 muỗng cà phê. Và Diễm cho khoảng 2g tiêu á, Diễm dùng tiêu trắng á, giúp cho cái giò của mình nó đẹp hơn. Sau đó mình trộn lên cho thật là đều nha. Và mình để ở đây cho thịt nó nghỉ 1 tiếng. Ở đây Diễm có 20g nấm mèo. Thì nấm mèo nếu mà mình tìm được cái loại nấm mèo 2 da, mình làm nó lại càng ngon hơn. Diễm cho vào đây nước mát ha, và mình ngâm trong vòng khoảng 30 phút á, cho tới khi mà mình thấy cái nấm mèo của mình nó nở mềm là được. Về phần tai heo á, thì Diễm sẽ có 500g ha, mình cho vào một cái nồi thì là khoảng 3 cái á. Tiếp theo là 200g da heo, mình cũng cho vào nồi luôn. Diễm cho vào 50g củ hành tím, 30g tỏi, 30g gừng, 1 muỗng cà phê muối là 4g. Diễm cho vào 1,5 lít nước ha. Và mình bắt cái nồi này lên á, mình sẽ nấu cho da heo với lại lỗ tai heo nó chín. Thì bật bếp lên á, Diễm để cái lửa lớn nhất. Cái phần xác hành tỏi hồi nãy mình phi thơm á, mình cho vào luôn. Mình sẽ nấu sôi ha. Khi mà nước bắt đầu nó sôi rồi á, thì từ lúc này á, mình sẽ luộc cái da heo trong vòng 5 phút nha. Mình để cái lửa trung bình, làm sao giữ cho cái nước nó sôi nhẹ là được. Sau 5 phút á, mình sẽ vớt cái da heo ra. Mình không có cần rửa hay là trụng qua nước lạnh gì ha. Vớt ra mình để nguội là được. Mình tiếp tục á, mình nấu cái lỗ tai heo khoảng từ 25 cho tới 30 phút nữa, cho tới khi nó mềm á, nó chín á. Mình kiểm tra bằng cách mình dùng đũa mình xiên vào, mình thấy mình xiên qua dễ dàng á, là mình nhắc khỏi bếp được.
Nhắc khỏi bếp thì Diễm sẽ vớt ra và Diễm xả nước lạnh nha. Nếu mà mình không có nước nhiều thì mình có thể lấy một cái thau nước đá lạnh cũng được, và mình xả, mình rửa lại cho sạch, giúp cho cái da ngoài nó săn á. Tại vì mình nấu cho cái sụn nó mềm, vậy cái da nó cũng rất là dễ mềm. Mình nên nấu mềm như vậy thì lúc ăn Diễm thấy nó ngon hơn, nó không có bị cứng. Da heo mình sẽ cắt ra thành từng cái sợi nhỏ nha. Nó có cái độ dày khoảng 1 cm là được. Lỗ tai heo cũng vậy, thì một cái lỗ tai heo Diễm cắt làm đôi và Diễm cũng cắt ra thành từng sợi nó cũng có cái độ dày khoảng 1 cm. Nấm mèo sau khi mà mình ngâm nở thì mình sẽ mang mình rửa lại cho sạch nha. Mình xả nước vài lần cho tới khi mình thấy cái nước nó trong là được, và mình cũng cắt ra thành từng sợi, nó có độ dày cũng khoảng 1 cm. Bắt một cái chảo to lên bếp Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu hành tỏi ha. Rồi mình cho cái phần thịt đã ướp vào mình xào lên, thì Diễm để cái lửa lớn mình xào cho cái thịt này nó săn lại. Và nó thiệt là thơm luôn. Khi mà mình thấy cái thịt nó săn hết rồi thì mình cho vào đây 100 ml nước ha. Dùng đũa mình đảo lên cho đều, và mình đợi cho cái phần nước này nó sôi lên thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình và mình nấu cái phần thịt này trong vòng 5 phút ha. Mình giữ cái lửa làm sao cho nó đừng có sôi nhiều nha, nó sôi như vậy là được, tại sôi nhiều quá cũng làm mất đi cái phần nước đó. Sau 5 phút thì Diễm sẽ cho cái phần da heo và phần lỗ tai heo vào luôn ha. Thì mình để nguội tí xíu là mình thấy nó bị dính lại như vậy nè. Vì vậy mình sẽ dùng đũa đó và mình tơi cái phần da heo và lỗ tai heo này ra cho nó đều hết vào trong cái phần thịt, rồi bắt đầu mình nêm nếm lại. Thì tùy cái khẩu vị nhà mình Diễm nêm vào đây 4 gram đường, 8 gram bột nêm gà là 2 muỗng cà phê, 25 gram nước mắm là khoảng 1,5 muỗng canh Mình để lửa trung bình và bây giờ mình sẽ xào nha. Mình xào cho cái nước nó rút vào hết trong cái phần thịt. Khi mà mình kiểm tra mình thấy nước đã cạn như vậy nè, thì mình lấy cái dầu ngũ vị hương hồi nãy còn lại là khoảng 1 muỗng canh mình cho vào. Nếu mà mình không thích cái giò của mình nó có cái màu vàng thì mình chỉ dùng cái bột ngũ vị hương nó lắng xuống thôi, mình không dùng cái lớp dầu ở trên. Rồi Diễm cho nấm mèo vào luôn ha. Và mình đảo thiệt là nhanh tay, trong vòng 1 phút nữa thôi ha, là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có nên đảo lâu làm cho cái nấm mèo của mình nó hết giòn. Nhắc khỏi bếp mình trộn sơ khoảng 30 giây và mình cho tiêu hạt thì Diễm cho vào 10 gram và mình trộn lên cho thật là đều khoảng 1 phút thì mình mang mình đi gói luôn nha. Mình đừng có để cho cái thịt này nó nguội quá thì cái độ kết dính nó cũng sẽ giảm. Để gói giò thì Diễm sử dụng cái túi ni lông này Diễm mua ở trong Coop thì nó cái dung tích của nó là 2 lít. Cái chiều ngang của nó là 16 cm và chiều dài là 30 cm. Dưới cái lượng thịt này mình làm được 2 cây giò, mỗi cây là 500 gram. Mình nên chia đều thịt ra 2 cây ha. Cho thịt vào túi thì mình sẽ ép cho cái hơi trong cái túi nó ra hết. Mình dùng tay mình chia đều. Mình tán thịt ra, ở dưới đây nó hay bị bọng khí ở dưới đó. Và mình sẽ ép nó lại ha. Sau đó mình cuộn cái túi lại. Diễm lấy một cái màng bọc thực phẩm nó có kích thước là 30 x 50 cm. Mình nên dùng cái màng bọc thực phẩm mỏng thì mình cuộn nó sẽ chắc hơn. Rồi đặt cái giò lên ngay giữa. Dùng tăm mình đâm vài lỗ giúp cho những cái bọt khí, bọng khí ở trong nó thoát ra. Và mình cứ cuộn lại thôi, rất là dễ. Mình lưu ý là mình cuộn thiệt là chặt tay nha. Đó, mình cứ vừa căng vừa kéo và mình cuộn lại thôi. Cái thịt mà mình để trong cái túi ni lông như vậy thì lúc mình cuộn hai bên nó không có bị bung ra, nó giữ lại. Sau đó mình túm hai đầu và mình sẽ lăn mình kéo xuống như vậy thì tự động nó sẽ siết lại, nó chặt Rồi mình lấy thêm một cái màng bọc thực phẩm nữa có kích thước là 30 x 50 cm. Mình để cái cây giò của mình vô ngay giữa và mình cũng dùng tăm mình đâm vài lỗ giúp cho khí mà nó còn ở trong nó thoát ra. Và mình cũng tiếp tục mình cuộn lại y như lúc nãy ha. Cái cách cuộn này thì Diễm xem được của kênh Sức Khỏe Tâm Sinh, Diễm thấy rất là hay nè.
Rồi mình cũng túm hai đầu và mình kéo nó xuống cho chặt ha. Đó, rồi mình lấy thêm một cái màng bọc thực phẩm nữa có kích thước là 30 x 30 cm, giống như một cái hình vuông á. Rồi mình để cây giò vào và mình cuốn. Diễm thấy chỉ cần 3 lớp như vậy thì cái cây giò của mình nó đã rất là chắc rồi. Vậy là mình xong. Sau khi cuộn xong á, thì mình sẽ mang mình cất vào trong tủ lạnh ít nhất là 5 tiếng á. Diễm thấy tốt nhất là mình nên để qua đêm nha. Đây là hai cây giò mà Diễm cất vào trong tủ lạnh được 12 tiếng á, mình cầm lên ha, rất là chắc luôn. Thì bây giờ mình sẽ mở ra thử. Diễm thấy á, mình không có cần dùng khuôn ha, khuôn á, thì nói chung mình ép thì nó sẽ nhanh hơn. Nhưng mà nếu mà mình không có thì mình làm theo cách này á, cũng rất là ngon luôn. Giò mình chắc ha, tại vì á, thực ra da heo á, với lỗ tai heo nó có nhiều collagen trong đó đó. Mình nấu mềm thì tất nhiên nó sẽ có cái độ kết dính rồi. Mình không có cần phải ép thiệt là chặt nó mới dính, chỉ cần bó lại chặt là được. Nhìn kỹ thì mình thấy cái khoanh giò của mình rất là chắc nè, bóng mượt và không hề bị khô. Và đặc biệt là khi mà mình khui ra thì nó rất là thơm. Giò này á, nếu mà mình làm mang tặng á, mình có thể bọc ở bên ngoài bằng lá chuối rồi mình cột dây lại, nhìn nó đẹp lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món giò thủ nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.